Kỳ lạ, bàn tay của mình đã gãy lìa sao bây giờ chẳng hề hấn gì cả thế này. Lúc này tất cả mệt mỏi ngủ thiếp đi. Vợ chồng Phu Sướng Phụ Tùy đang định ra tay thì diễn tiến sự việc lại rẽ sang một hướng khác. Chả trách Nhiếp Phong đang bị trọng thương mà có thể biến mất nhanh chóng, thì ra được đám nhỏ này cứu. Thằng bé kháu khỉnh quá, đừng quên chúng ta tới đây để giết Nhiếp Phong. Khinh công của Phu Sướng Phụ Tùy đã đạt tới mức thượng thừa nên đi vào động mà chẳng tạo ra một chút tiếng động nào. Mau chóng phát hiện thấy Nhiếp Phong đang ngủ say trong một góc tối, nhưng dung mạo lúc này trông rất tiều tụy khiến gợi nhớ chuyện anh ta từng cật lực ngăn cản Hùng Bá thảm sát người trong thôn, chuyện anh ta hy sinh một mắt để cứu Bộ Kinh Vân. Nhiếp Phong đúng là một người nhân nghĩa. Hai vợ chồng bốn mắt nhìn nhau trong ánh mắt đầy ý phục Nhiếp Phong. Bọn trẻ này dám liều mình cứu Nhiếp Phong cho thấy chúng rất sùng bái y, chỉ đáng tiếc Nhiếp Phong khó thoát khỏi cái chết. Khoan đã, muội thật lòng không muốn chúng đau lòng đổ lệ. Phu Sướng không trả lời nhưng sát ý đã biến mất khỏi ánh mắt của y. Theo huynh bao năm nay, chuyện gì muội cũng làm theo huynh nên mới được xưng là Phu Sướng Phụ Tùy, nhưng hôm nay muội muốn làm theo ý mình một lần có được không? Hai ta tâm ý tương thông, huynh làm sao mà không hiểu ý muội chứ? Đây cũng là ý của huynh, lần này cứ làm theo muội đi. Cảm ơn huynh, vậy là bao năm qua muội đã không nhìn lầm người. Trên mặt đất lưu lại không ít dấu máu của Nhiếp Phong Phụ Tùy vận sức xóa hết dấu máu đó. Chuẩn bị xong chưa? Không ngờ suốt đời làm sát thủ như chúng ta lại có ngày đi cứu người. Đám người Nhiếp Phong đang mê ngủ đâu biết được có người vì bọn họ mà hy sinh, nhưng vợ chồng Phu Sướng Phụ Tùy cho rằng mình làm vậy là đúng. Kỳ lạ, ký hiệu dọc đường tới đây thì không thấy nữa, không lẽ vợ chồng Phu Sướng Phụ Tùy gặp chuyện? Có vết máu, máu vẫn chưa khô, Nhiếp Phong nhất định chạy chưa xa. Chỉ Thám Hoa lần theo vết máu tới được một bến đỏ héo hút. Sao lại là hai người, thế còn Nhiếp Phong đâu? Bọn tôi không nỡ xuống tay giết y. Hai người có biết làm như thế sẽ bị đồng hoàng nghiêm trừng đến mức sống không bằng chết không? Tôi đương nhiên biết, cho nên tôi mới bày ra hạ sách này. Tẩu, muội ấy đi trước một bước rồi. Thực ra chúng ta đã sống tới từng tuổi này rồi, có gì phải bị cuốn vào chuyện chém giết của Hùng Bá. Thám Hoa, huynh có thể đưa tiễn một đoạn không? Được. Nhiếp Phong vốn là người tốt, nếu được hãy bỏ qua cho y. Đáng tiếc, tôi không có dũng khí lớn như phu phụ hai người. Với nội lực của Chỉ Thám Hoa chỉ cần vận một cước nhẹ đã có thể đẩy đò đi xa, nhưng vì mối tương giao bao năm nên mới đích thân xuống nước đưa tiễn vợ chồng họ một đoạn. Nhiếp Phong có chỗ nào hơn người mà có thể khiến hai người hy sinh vì y như vậy? Đó là một cảnh giới cao ngất mà những kẻ làm sát thủ như chúng ta không thể nào đạt tới được. Chỉ Thám Hoa nhìn chiếc đò trôi đi trong lòng không rõ là đang cay đắng hay mừng vui cho vợ chồng Phu Sướng Phụ Tùy. Rốt cuộc sinh mạng để làm gì? Nói trở lại chuyện Bộ Kinh Vân tỉnh lại phát hiện cánh tay đã bình phục, cảnh vật xung quanh giống hệt như trong mơ. Trong lòng hồ nghi anh ta đứng dậy đảo mắt nhìn khắp nơi. Chỉ thấy cạnh giường ngủ có một bức thư họa rất bắt mắt, bức lụa thiêu kích thích Kinh Vân bước tới gần xem. Thoáng thấy hình họa kỳ lân Bộ Kinh Vân, trong lòng dậy lên một cảm giác vô cùng kỳ lạ. Huynh tỉnh rồi sao? Thương thế của huynh chưa khỏi, phải lo tịnh dưỡng. Nào, dùng nước ấm này lau mặt tinh thần sẽ khá hơn. Bộ Kinh Vân chẳng để ý đến sự quan tâm của Sở Sở mà chậm rãi bước đi ra. Anh ta muốn xem thử cảnh bên ngoài phải chăng cũng giống trong mơ. Quả nhiên cảnh vật bên ngoài y hệt như trong mơ. Vương lão đầu Bộ Kinh Vân cuối cùng đã tỉnh lại rồi. Lão phu từ đầu đã bảo công phu của lão là hạng nhất mà. Công việc đã hoàn thành, điều kiện ông hứa đâu mau đem ra đi. Thần y yên tâm, tôi đã chuẩn bị ổn thỏa cho ông rồi. Thần y, không lẽ người có tướng mạo xấu xí này là thần y trong Võ Lâm Tam Thần? Nghe đâu ông ta đã mai danh ẩn tích, sao lại gặp ông ta ở đây? Hai người ắt hẳn có nhiều chuyện muốn nói, lão phu nên đi thôi. Vô Nhạc lẳng lặng quay người đi, Bộ Kinh Vân rảo bước tới gần. Người trước mặt cùng mình bèo nước tương phùng, tại sao lại cứu mình? Im lặng hồi lâu, Bộ Kinh Vân mới mở miệng nói. Tại sao ông lại cứu tôi? Trong trận ác chiến thoạt nhìn thấy anh, tôi đã cảm thấy hai chúng ta rất có duyên. Có duyên? Tay ông đã bị chặt, không lẽ chuyện trong mơ là thật? Tất cả đều không phải là mơ, tất cả những gì cậu thấy đều là thật. Tay của tôi đã được gắn cho cậu. Bộ Kinh Vân trong lòng kinh ngạc, chả trách từ sau khi tỉnh lại cứ cảm giác cánh tay vô cùng lạ lẫm. Bao nhiêu năm nay tôi luôn đợi, hôm nay tôi đã đợi được anh. Ông, tại sao? Nếu muốn biết thì theo tôi. Ông muốn gì đây? Nét mặt giận dữ phát chút e thẹn của Sở Sở trong mắt thần y là nét đẹp nhất của một thiếu nữ. Người cha cô hứa cho ta đâu? Ai mà biết. Đại gia, tôi đã đợi ở đây lâu rồi. Trước mặt một mỹ nhân bước tới, đó là Túy Hồng, một trong thập đại kỹ nữ. Vương Nhạc quả nhiên thủ tín, đúng là tuyệt sắc giai nhân. Nào mau cùng ta nhập phòng. Thần y trời sinh ra xấu xí,
khó lòng lọt được vào mắt xanh con gái, cho nên đặt điều kiện người được chữa trị phải dâng tặng mỹ nữ. Vô Nhạc và Bộ Kinh Vân cùng đi hướng về phía núi, không biết đã bao nhiêu canh giờ. Nóng quá phải không? Bộ Kinh Vân không trả lời, anh ta ướt đẫm mồ hôi, anh cảm thấy sức nóng không phải đến từ bên ngoài mà phát ra từ cánh tay mới được ghép vào. Bên kia mới là chỗ nóng nhất, nóng như địa ngục, bây giờ tôi đưa anh tới chỗ địa ngục đó. Do quá nóng, nơi này không một cành cây cọng cỏ nào sống được. Đi nào, tôi cho anh thấy cái này. Hai người đi vào trong hang động chật hẹp, một luồng hơi nóng đổ ập tới, luồng hơi nóng này khiến Vô Nhạc trong lòng nảy sinh cảm giác bất an. Nhìn kìa, chính là bức bích họa này. Chỉ thấy trên tường có khắc một bức bích họa giống hệt bức lụa thêu của Sờ Sờ. Lại là con kỳ lân này. Bộ Kinh Vân trừng mắt sững sờ. Anh đã từng gặp họa kỳ lân, hồi thiếu niên tôi đã từng gặp nó. Đang nói, trong đầu Bộ Kinh Vân hiện lên cơn ác mộng lần đó, toàn thân toát mồ hôi lạnh. Chả trách ta và anh đều từng gặp họa kỳ lân mà không chết, xem ra chúng ta có duyên với nhau thật. Sao ông cũng từng gặp nó? Không sai, 30 năm trước, tôi chỉ là một thanh niên bình thường mưu sinh bằng nghề đúc kiếm, có song thân và một muội muội. Cuộc sống rất ổn định. Đêm nọ trong thôn bỗng dấy lên một trận gió cát thất thường. Lúc đó tôi đang bận đúc kiếm, bỗng đầu lửa trong lò cháy phừng phừng lên dữ dội. Ly kỳ hơn, lửa lại bị cuốn ra ngoài cửa sổ. Tôi thấy lạ vội lao ra ngoài thì nhìn thấy trai tráng trong làng đang cầm vũ khí đi về chỗ có lửa thật to. Họ ào lên tấn công một con mãnh thú. Con mãnh thú đang đứng trong biển lửa nhe răng dương móng vuốt. Nó chính là họa kỳ lân. Ai nấy động tới nó đều bị thiêu chết ngay lập tức. Tôi thấy thế liền trở vào nhà cầm lấy vũ khí tham gia trận chiến. Do tôi vốn làm nghề đúc kiếm nên giỏi chịu đựng cái nóng, nên có thể tới gần con họa kỳ lân. Trên người nó đao thương bất nhập, đang lúc quần đấu kiếm trong tay tôi gãy vụn. Đám trai tráng cũng lần lượt bị đánh bại. Con quái thú này đáng sợ như thế, người phàm làm sao mà ngăn nổi nó. Ngay lúc đó tôi phát hiện trên người nó có một chỗ chóc vảy. Tình thế nguy ngập không cho phép chần chừ, tôi liền cầm kiếm gãy nhảy bổ vào nó. Chỉ nghe họa kỳ lân rít lên một tiếng khạch, kiếm gãy đã đâm sâu vào người nó, thì ra nơi đó là chỗ hiểm của nó. Thế rồi máu của kỳ lân phun lên cánh tay trái của tôi. Máu hỏa kỳ lân nóng như dầu sôi, cánh tay tôi như bị đốt cháy, khiến tôi đau đớn ngã xuống. Tôi lăn lộn trên mặt đất rên la. Hỏa kỳ lân cũng bị thương nên bỏ chạy mất. Cuối cùng tôi ngất lịm đi. Tỉnh lại nhìn thấy cánh tay bị bỏng, lòng nghĩ thế là cánh tay bị phế rồi. Ai có ngờ đâu 1 tháng sau lớp da bị bỏng chóc đi để lộ ra một cánh tay hoàn toàn mới. Cánh tay có sức mạnh vô song. Tôi như được biến thành một người khác, nhưng không ngờ sức mạnh của cánh tay vẫn chưa được phát huy hết. Sau đó tôi đi ra ngoài tìm thép về đúc kiếm. 2 tháng sau mới trở về, vừa về tới nhà đã thấy phụ mẫu bị đả thương hơi thở đứt quãng. Thì ra tên huyện sở tại để mắt tới muội muội của tôi, thừa lúc tôi không có nhà cho người tới cướp đoạt. Phụ mẫu tôi kháng cự bị Trung đánh tới chết. Muội muội tôi vì không cam chịu làm nhục đã tự vẫn ngày đêm đó. Nghe tin đó tôi không dàn được cơn giận, chạy như bay đến quan phủ thề rửa sạch thù. Ngay lúc cuồng nộ, cánh tay tôi bỗng trở nên đỏ rực như lửa. Đám sai nha chỉ chạm đến cánh tay tôi đã văng ra 4 hướng. Tôi cứ tiếp tục lao vào dinh phủ trả hận. Đám cẩu quan ỷ thế lộng hành chết là đáng. Sai, tôi đã sai hoàn toàn. Cơn cuồng nộ đã khiến tôi thành người gây tội ác lớn. Đang chém giết điên cuồng thì tôi gặp được một người, đó là đứa con gái 16 tuổi của tên cẩu quan. Lúc đó tôi hoàn toàn điên loạn, cứ như một con thú hoang, nhấc tay lên định giáng bổ xuống, nhưng nhìn ánh mắt van xin và tiếng kêu la tuyệt vọng của đứa bé, tôi chợt tỉnh lại. Trong lòng chợt hiểu ra tỉnh ngộ, mỗi một người đều có quyền sinh tồn, tôi không có quyền lấy đi sinh mạng người khác. Kết quả là tôi tha cho nó, nhưng tội lỗi của tôi thì không thể nào cứu vãn. Quan phủ tức tốc cho truy nã tôi vội vã bỏ trốn, từ đó phiêu bạt giang hồ. Tôi vì hối lỗi chuyện lạm sát người vô tội nên đã dùng cánh tay kỳ lân này giải cứu người lâm nạn. Để ghi nhớ cánh tay kỳ lân đã làm thay đổi cuộc đời tôi đã cho xăm lên cánh tay hình con kỳ lân này. Trải qua nhiều năm đào vong, vụ án đã chìm vào quên lãng. Cuối cùng chim mới quay lại về rừng, tôi quay về thôn này định cư. Cũng do vô tình tôi tìm được sơn động này mới phát hiện bên trong có khắc bức bích họa này. Hình kỳ lân trên đó khiến tôi vô cùng xúc động và có một cảm giác vô cùng thân thuộc. Tôi định cư ở vùng này và không ngừng hỏi thăm các trưởng bối về ẩn ý và lai lịch của bức họa. Đáng tiếc không lần ra được manh mối nào, và rồi tôi lấy vợ sinh con, sống những ngày bình đạm. Trong những năm qua tôi tích cực hành thiện giúp đỡ người khác, nhưng vẫn không hề giảm đi cảm giác tội lỗi trong lòng. Cảm giác ân hận đã ăn sâu vào xương tủy, khiến tôi ngày ăn không ngon ngủ không yên. Âu cũng là cái giá của kẻ sát nhân. Ngày nay Sờ Sờ đã lớn, tôi quyết định đi làm một việc để bù đắp tội lỗi, nhưng không muốn đem theo cánh tay kỳ lân này, cho nên ông mới đem nó ghép cho tôi. Không sai, tôi từng có ân với thần y, cho nên ông ta đã chịu nhận lời giúp đỡ. Bấy nhiêu năm nay tôi đi khắp nơi tìm người thích hợp, nhưng không ngờ vô tình lại gặp được anh.
Việc lắp ghép hoàn thành thuận lợi, xem ra mối duyên của anh và ta không nhẹ. Cánh tay Kỳ Lân ẩn chứa sức mạnh vô lượng, mong sao sau này anh có thể dùng nó vào việc tốt. Tôi và Hùng Bá có thù không đội trời chung, cánh tay này cũng sẽ lại dùng để giết người thôi. Thoạt nghe qua lời này mà Vô Nhạc xa sầm. Anh thật sự muốn giết? Bộ Kinh Vân trả lời đanh thép. Không giết không được, nhưng khổ sở gì mà phải làm thế? Khổ sở gì ư? Tôi không giết hắn thì hắn cũng giết tôi thôi. Trong hai người chúng tôi phải có một người chết, đó là số mệnh. Không ai thay đổi được vận mệnh, càng muốn thay đổi thì càng mang tới bất hạnh lớn hơn. Tôi tuổi nhỏ hơn ông nhưng đau khổ hơn ông. Bất kỳ mọi cay đắng và nghiệt ngã của số mệnh tôi đều đối diện hết. Vô Nhạc lẳng lặng nhìn Bộ Kinh Vân, phát giác những lời anh ta nói đều xuất phát từ những kỷ niệm đau lòng trong cuộc đời anh ta. Vô Nhạc cảm nhận sâu sắc bi ai không gì tả xiết trong lòng Bộ Kinh Vân. Nỗi bi ai này che lấp cả những định kiến về nhân nghĩa của ông ta. Tôi hiểu rồi, chỉ mong nếu có thể hãy trân trọng sinh mạng người khác. Dù gì thì ơn cứu mạng của ông xin được ghi khắc, ngày khác ắt sẽ báo đáp. Tôi không muốn ở lại lâu, cáo từ. Thương thế của anh chưa lành hẳn, sao không ở lại tiếp tục tịnh dưỡng? Thế lực của Thiên Hạ Hội hùng mạnh, nếu ở lại chỉ làm liên lụy cha con hai người. Bộ huynh đệ hai ta có duyên như vậy, sao không kết bằng hữu? Trên thế gian có một loại người không có bằng hữu, không có tình yêu, một mình cô độc, và tôi đây chính là loại người đó. Sai rồi, Bộ Kinh Vân, loại người như ngươi chỉ có chết. Ngay lúc này từ bên trong động dậy lên một tiếng giống. Bộ Kinh Vân vừa nghe thấy không cầm được kinh ngạc quay đầu trở lại. Tiếng giống này hình như là... Phải, ta tuyệt đối không thể quên tiếng giống này. Vô Nhạc và Bộ Kinh Vân kinh ngạc hướng nhìn vào sâu phía trong, thấy ánh lửa thoáng hiện, trong lòng khiếp sợ. Quay lại chuyện Nhiếp Phong, ha ha, Hạo Thiên khứu giác linh nhạy Nhiếp Phong có chạy đằng trời. Sau một đêm nghỉ ngơi, Hà lão bá và lũ trẻ đã hết mệt mỏi, tinh thần sảng khoái. Ôi mây đen kín mịt, sắp có mưa rồi, chúng ta mau chóng thu dọn chuẩn bị lên đường. Dạ. Hai đứa còn lại theo ta đi kiếm đồ cho mọi người ăn. Con quái vật đó vẫn chưa chết, các cháu mau vào trong, bảo mọi người cảnh giác, để ta lo ngoài này cho. Nhiếp Phong ở bên trong động này, Tiểu Quang sao cháu không vào trong? Hà bá bá, cháu muốn giúp bá bá một tay, không hay rồi, có người đuổi kịp rồi. Tiểu Thạch Đầu. Lũ trẻ vừa ngẩng đầu nhìn lên thì Tiểu Thạch Đầu đã bị rắn ngũ sắc quấn lấy, toàn thân tím ngắt đã tắt thở. Cảnh tượng khủng khiếp, lũ trẻ ai nấy đều mất hồn. Tiểu Thạch Đầu, tình thế không hay. Nhiếp Phong miễn cưỡng nhổm dậy. Ngay lúc này Hạo Thiên Bồ nhào vào trong động, nó sồng sộc lao lên tấn công lũ trẻ. Tình thế nguy kịch nhưng Nhiếp Phong toàn thân vô lực, gân cốt đau nhức, lực bất tòng tâm. Hiếu kỳ hai người càng đi sâu vào bên trong. Tôi có cảm giác Hỏa Kỳ Lân đang ở trong này. Ủa, Bộ huynh đệ anh làm sao thế? Bộ Kinh Vân không trả lời. Lòng hiếu kỳ của anh ta bỗng nhiên bị nỗi khiếp sợ khỏa lấp, không dám liều lĩnh xông vào bên trong động. Vô Nhạc cũng có hơi chút rụt rè, trong lòng cũng hơi sợ. Bỗng nhiên ánh lửa biến mất, hang động trở lại tối om. Hang này rốt cuộc thông với nơi nào? Không biết nữa, trong này quanh co khúc khuỷu, không nơi nào là tận cùng. Ha ha, tôi đang cười chính mình. 30 năm qua tôi ngày đêm mong gặp lại Hỏa Kỳ Lân, nhưng khi nãy lại không có dũng khí đi vào. Anh xem có đáng cười không chứ hả? Không có gì đáng cười cả, tôi cũng có cùng cảm giác với ông. Hỏa Kỳ Lân hiện thế ắt có mạng vong, không biết lần này lại có bao nhiêu người chìm trong biển lửa nữa. Đang lúc Bộ Kinh Vân chú ý lắng nghe, bỗng có một cái bóng dị kỳ từ mặt đất trồi lên. Cái bóng chuyển hóa thành hình người, hua đao đâm vào Bộ Kinh Vân, xem ra không phải ảo ảnh. Bộ Kinh Vân liền nhấc tay lên gạt đỡ, kẻ tới đó chính là Quỷ Ảnh, một trong thiên trì sát thủ. Quỷ Ảnh trùng trùng, Quỷ Ảnh sở trường tấn công trong bóng tối. Kinh Vân biết chuyện không hay lập tức thoái lui. Vô Nhạc thấy vậy xông lên. Vô Nhạc tuy mất cánh tay Kỳ Lân nhưng mấy mươi năm tu luyện nên thân thủ cũng không tệ. Quỷ Ảnh tấn công không nghỉ, liên tục ra chiêu độc, đạp vào trần động lấy sức tung người chĩa đao vào người Kinh Vân. Thế tới quá gấp gấp không kịp chống đỡ, Kinh Vân hoang mang đưa cánh tay Kỳ Lân đỡ lấy. Đao của Quỷ Ảnh đã đâm vào tay đối thủ nhưng không thể xuyên vào, khiến hắn thất kinh. Bỗng đâu một luồng nhiệt bắn ra từ cánh tay của Bộ Kinh Vân, đao của Quỷ Ảnh gãy đoạn, vải băng bị thiêu cháy để lộ ra một cánh tay đỏ hừng hực. Sức nóng quá mạnh, Quỷ Ảnh chưa định thần đã bị xô văng đi. Lúc này Bộ Kinh Vân chỉ thấy có một sức mạnh vô cùng lớn đang ngưng tụ trong cánh tay. Quỷ Ảnh vừa bị dội ngược lại, thừa thế Bộ Kinh Vân tung ra một quyền, không chừa cho hắn mảy may một cơ hội để hít thở. Cánh tay Bộ Kinh Vân vốn dĩ bị thương, sở lực có hạn, nhưng lực mà cánh tay Kỳ Lân sinh ra vô cùng lớn, vừa chạm vào Quỷ Ảnh đã phát ra tiếng nổ như sấm rền. Quỷ Ảnh bị đánh văng lộn nhào ra ngoài động, chỗ quyền đánh vào bắt lửa mùn mụt. Quỷ Ảnh cuống cuồng lo dập tắt. Võ công của hắn mạnh quá, đừng giết ta chỉ là bị Hùng bá bức ép chứ không phải tự nguyện. Bộ huynh đệ đã thế thì bỏ qua cho hắn đi.
Thật ra ta đã quy ẩn nhiều năm, tuổi đã về già, ta chẳng còn muốn cán dự chuyện giang hồ, chẳng qua chỉ là nhất thời hồ đồ. Nếu ngươi chịu buông tha, ta hứa sẽ rửa tay gác kiếm quy ẩn giang hồ. Ông ta đã van xin hết lời, sao không bỏ qua cho ông ta đi? Nếu tha cho hắn chắc chắn bị lộ chuyện, không chừng còn liên lụy đến cha con Vu Nhạc. Lòng nghĩ vậy, Kinh Vân cho kình lực thổ ra lòng trường, chỉ một trường nhẹ của bộ Kinh Vân thì quỷ ảnh đã lún sâu vào đất. Oai lực của cánh tay kỳ lân vượt xa tưởng tượng, khiến bộ Kinh Vân không khỏi kinh hãi. Vu Nhạc đâu rõ trong lòng Kinh Vân nghĩ gì, chỉ thấy anh ta quá lạnh lùng, không khỏi cảm thấy hối hận khi truyền cánh tay cho anh ta. Kình lực tiêu biến, bả vai bắt đầu đau đớn kịch liệt. Mặt khác, một đám lâu la thiên hạ hội đang ồ ạt đổ lên núi. Theo tín hiệu của quỷ ảnh, bộ Kinh Vân đang ở trong sơn động này, chúng ta mau chia nhau lên đó. Đám người lên tới nơi bóng hai người kia mất dạng, chỉ còn lại quỷ ảnh nằm trên đất chết thảm. Hạo Thiên ngoạm một cái, một đứa bé lập tức mất mạng, thu tính của nó bắt đầu bộc phát. Tiểu Minh, Tiểu Trung chỉ biết giơ tay chống cự. Cẩn thận, Độc Cô Minh phóng ngọn dao găm ra cứu người. Dao găm đâm vào người con Hạo Thiên, giúp Tiểu Trung tạm thoát nguy cơ mất cánh tay. Trương Mao không chút sợ sệt tung người vào con Hạo Thiên, nhưng nội lực hống thần sách trong người Hạo Thiên quá mạnh, Trương Mao dội văng ra. E rằng có mai phục, đừng có liều lĩnh vào. Nhiếp Phong vẫn còn sức phản kháng sao? Khạch khạch, đã thế thì ta buộc hắn phải tự thò đầu ra chịu chết. Nhiếp Phong, người mau trôi ra, nếu không ta sẽ giết lão già này. Hà bá bá, Tiểu Mã ca huynh đừng ra. Nhiếp Phong, bọn sát thủ gian trá, dù huynh có hy sinh thì mọi người ở đây cũng khó thoát chết. Em có hơi sợ. Tam Mao kiên cường lên, tụi mình phải đồng tâm kháng địch. Tiểu Lang, cậu chảy máu kìa. Chuyện nhỏ, không sao đâu. Tự cảm thấy mình làm liên lụy mọi người. Nhiếp Phong cắn rứt vô cùng. Nhiếp Phong, người còn không chịu ra, không lẽ muốn ta giết lão già này? Tiểu Mã, tôi đã già thế này rồi, có chết sớm mấy năm cũng chẳng sao đâu. Cậu tuyệt đối không được ra, phải bảo vệ lũ trẻ. Người muốn chết như vậy sao? Để ta cho ngươi toại nguyện. Thực Vi Tiên nói rồi vẫn công quét chỉ ngang cổ Hà bá bá. Hà bá bá vẫn còn lo cho Nhiếp Phong, chết không nhắm mắt. Đám sát thủ gian ác, sự nhiệt huyết gan dạ của lũ trẻ lúc này vì kinh sợ mà biến mất hết. Có khói hút vào kìa. Nhiếp Phong, đây là khói tam trọc, người công lực thâm hậu thì còn chịu được, nhưng còn lũ nhóc kia thì không cầm cự nổi đâu. Đừng có cứng đầu nữa, mau ngoan ngoãn chui ra đi. Xì, cái này mà là khói tam trọc ư? Xí gạt con nít. Đứa trẻ đang nói thì cổ họng khô khốc, cảm giác khó thở, khí độc lan tỏa tứ chi. Tiểu Trung lập tức rệu rã. Khói tam trọc xem ra không phải tầm thường. Độc Cô Minh thấy vậy vội bê khí, nhìn thấy thảm trạng Nhiếp Phong tuy toàn thân vô lực nhưng vẫn muốn nhổm dậy. Lúc này Tiểu Đầu Tử bên cạnh không cầm cự nổi, ngã gục trên ngực của Nhiếp Phong. Tiểu Đầu Tử đang lúc cận kề cái chết vẫn gọi tên của Nhiếp Phong, một nỗi căm hận cùng cực trỗi dậy trong lòng anh. Tiểu Mã ca, tại sao người tốt lại chết hết, còn bọn gian tà độc ác cứ ung dung tự tại? Bọn trẻ khẳng khái trượng nghĩa khiến Nhiếp Phong bi phẫn dâng tràn, lồng ngực đập mạnh tạo ra một sức mạnh vô hình giúp anh ta đứng phát dậy, nước mắt không ngừng chảy ra, nỗi hận đổ dồn vào bọn sát thủ. Lúc này Độc Cô Minh thấy Nhiếp Phong lạnh lùng dị thường, trông giống như một đao phủ. Thay tôi trông coi lũ trẻ. Phốc một tiếng, Nhiếp Phong đã tung người bay đi. Trong chốc lát từ trong động thổi ra một luồng gió xoáy mạnh cuốn đi hết thảy khói độc ra ngoài. Ngoài động Thực Vi Tiên, Môi Bà nghe thấy một tiếng hét quỷ khóc, thần sầu khí tam trọc đã bị cuốn ra ngoài cùng trận gió. Nhiếp Phong ở trong trận gió này tấn công tới, là phong thần cước pháp. Môi Bà cẩn thận, lời nói chưa dứt Môi Bà đã bị trúng chiêu. Ôm mối hận trong lòng, cước phong của Nhiếp Phong tung ra điên cuồng, lao đi như thác lũ nhắm vào hai sát thủ và con chó Hạo Thiên. Nhiếp Phong một hơi ra liên tục hàng chục cước, khiến cả người và chó đều vô phương chống đỡ, lui dần rồi hút chân lăn xuống dốc núi. Giết, ta phải giết hết bọn vô nhân tính các người, ta phải cho các người chết hết. Ôi! Nói rồi thừa thế đang lao xuống, Nhiếp Phong dùng hết sức bình sinh dẫm xuống đối thủ, một chiêu chưa hạ được kẻ thù. Nhiếp Phong điên cuồng truy kích. Được, lão đây sẽ dùng chiến thiên hỏa khí chọi với ngươi. Thực Vi Tiên vận khí căng phồng cơ thể đỡ lấy một cước của Nhiếp Phong, mãnh cước của Nhiếp Phong nhất thời bị ức chế, một chân bị Thực Vi Tiên hút vào càng lúc càng sâu, chưa có cách nào rút ra được. Thế rồi cả hai cùng lăn xuống sườn núi. Ha ha, Nhiếp Phong, kiến thiên hỏa khí của lão đây chưa thua bao giờ, người chết chắc rồi. Tuy đang nguy hiểm nhưng Nhiếp Phong vẫn nhìn chằm chằm vào Thực Vi Tiên giống như một người chết. Người lạm sát người vô tội phải đền mạng. Đang nói, thân hình Nhiếp Phong liền xoáy gấp, một luồng sức xoáy vặn xoắn vào người Thực Vi Tiên. Cả người Nhiếp Phong xoáy sâu vào cơ thể của đối phương, khiến da thịt Thực Vi Tiên xoắn đến cùng cực, đến cuối cùng thì không chịu nổi nữa nổ tung. Môi Bà từ xa nhìn thấy vô cùng sợ hãi. Tay Nhiếp Phong này sức chiến đấu kinh người, tẩu là thượng sách. Chạy chưa được bao xa, Hạo Thiên bỗng đứng lại rủa lên một tràng dài.
Hạo Thiên, ngươi làm gì vậy? Ánh mắt Hạo Thiên lộ ra vẻ sợ hãi, nó không kiềm được nỗi sợ vội cắm đầu chạy tiếp. Môi bà bỗng cảm thấy sau lưng một luồng khí nóng bức người xộc tới nên kinh hãi vô cùng. Nhiếp Phong giết xong Thực Vi Tiên, tiếp tục truy đuổi thế quyết đem máu hung thủ về tế vong linh lũ trẻ. Đáng lúc bám đuổi bỗng đâu một luồng khí nóng ập đến, anh ta liền tung người lên mỏm đá đứng nhìn. Cảnh tượng trước mắt hiện ra khiến anh ta vô cùng kinh hãi. Một biển lửa đỏ rực như máu, giống như địa ngục trần gian. Là Hỏa Huyền Lân. Từ đằng xa xác môi bà đang bị thiêu cháy trước mặt con quái thú, ánh mắt Hỏa Kỳ Lân đổ dồn qua một mục tiêu đang hoảng hốt bỏ chạy, đó là con Hạo Thiên. Đây không lẽ là con Hỏa Kỳ Lân mà Vân sư huynh nói đến? Nó xuất hiện ở đây thảo nào lại khô nóng dị thường như vậy? Hỏa Kỳ Lân thân hình chuyển động nhanh như tên bắn lao vun vút theo con Hạo Thiên. Trong nháy mắt nó đã bắt được Hạo Thiên. Nhiếp Phong kinh hãi vô cùng trước sự hung mãnh và sức hủy diệt của con Kỳ Lân. Đáng sợ quá, nên tránh nó thì hay hơn. Sợ con Hỏa Kỳ Lân phát hiện Nhiếp Phong, người nhanh trở về đồng. Tiểu Mã ca, huynh không sao chứ hả? Tốt quá rồi. Phải rồi, bên kia sao lại có khói bốc lên, phải chăng có kẻ phóng hỏa? Dấu móng vuốt này. Nhiếp Phong nhìn thấy ngoài cửa động có vô số dấu móng thu giữ, trong lòng không khỏi kinh ngạc. Ngay lúc này tiếng sấm nổ vang, mưa bắt đầu đổ xuống. Trận mưa này đã có dấu hiệu từ lâu, giờ mới chịu đổ xuống. Ôi, cuối cùng cũng có mưa rồi, mát mẻ quá. Tốt quá, vừa giải nhiệt vừa dập lửa bên kia. Lửa. Bỗng đầu Nhiếp Phong như phát giác ra điều gì, tung người nhảy lên, từ trên cao nhìn xuống thấy được cảnh vật dưới núi, thần sắc đột ngột thay đổi. Màn mưa dày đặc như vậy nhưng chỉ cần trút xuống người con Kỳ Lân thôi thì đã bốc hơi hết. Tuy vậy nhưng con Kỳ Lân cũng kỵ nước mưa, liền lao về phía sơn động. Mình hiểu rồi, sơn động này là hang trú ẩn của nó. Nhiếp Phong phát giác ra sơn động này nơi họ ẩn thân lại là chỗ trú mưa của con Hỏa Kỳ Lân, tình thế vô cùng nguy cấp. Mắt thấy Hỏa Kỳ Lân đang tới gần sơn động, Nhiếp Phong trong lòng như lửa đốt, không thể chậm trễ. Nhiếp Phong vận cước vào chân, tung bước đẩy tảng đá ngàn cân đè xuống đầu Hỏa Kỳ Lân. Tảng đá chưa kịp tới gần nó 3 tấc đã bị sức lửa làm nổ tung. Con thú này hung hăng quá, chỉ còn cách dụ nó đi chỗ khác. Bên chỗ Tiểu Mã ca cát đá bay mù mịt, không biết xảy ra chuyện gì không nữa. Để tớ đi xem thử. Tiểu Trung đi vòng qua vách núi, chỉ thấy đá bụi bị cháy rụi, còn Nhiếp Phong và Hỏa Kỳ Lân thì không thấy đâu nữa. Nhiếp Phong thi triển thân pháp tuyệt đỉnh lao đi. Hỏa Kỳ Lân cũng bám sát theo sau, đuổi được mấy dặm Nhiếp Phong hơi đuối sức, mà Hỏa Kỳ Lân thì càng sát kề. Lúc này Nhiếp Phong tới chỗ một dòng sông. Xem ra là nó sợ nước. Nghĩ thế Nhiếp Phong tung người nhảy đi, nhưng Hỏa Kỳ Lân cũng lao theo. Hỏa Kỳ Lân như chẳng hề sợ nước, may mà Nhiếp Phong lẹ người thoát được nguy hiểm. Còn Hỏa Kỳ Lân này mới xuống nước đã là mực nước cạn gần cả trượng, nước sông không thể tới gần nó, cảnh tượng vô cùng kỳ vĩ. Nhân lúc hơi nước bốc tỏa mù mịt, Hỏa Kỳ Lân lại lần nữa điên cuồng bổ người vào Nhiếp Phong. Tốc độ và khí lực của nó thật kinh người, xem ra mình không thể bỏ xa nó được. Chính ngay lúc này xuất hiện một đám thợ săn đội mưa mà tới. Mau tránh ra. Cái gì thế? Các anh em xem kìa. Hỏa Kỳ Lân lao tới vô cùng dũng mãnh. Đám thợ săn chẳng chút do dự rút tên ra bắn, nào ngờ ra con thú cứng như thép, những mũi tên lao tới đều bị gãy hết. Hỏa Kỳ Lân thân hình lanh lẹ vô cùng, một cái nhảy lên đã thiêu chết hết đám thợ săn, lại thấy mình làm liên lụy người vô tội. Nhiếp Phong đau xót khôn nguôi. Hỏa Kỳ Lân cũng đã tiếp đất. Nhiếp Phong không muốn chạy nữa, bởi có chạy xa tới đâu nó cũng không chịu dừng bám đuổi. Nhiếp Phong và Hỏa Kỳ Lân đều bất động, từ người nó lửa cháy hừng hực, một người một thú kình nhau. Lửa của con thú từ từ tuôn qua chỗ con người, trong khoảnh khắc lửa đã bao vây Nhiếp Phong khiến anh ta đau đớn. Anh ta xoay người lại hét to: "Súc sinh tới đây!" Lúc này Nhiếp Phong chỉ muốn cùng chết với con thú, hai mắt lộ ra vẻ cuồng nộ đáng sợ. Hỏa Kỳ Lân thấy ánh mắt đó cũng giống mắt nó, đồng tử lập tức co lại. Lửa trên người nó cũng yếu bớt đi, kỳ lạ nhất là nó lại quay người bỏ đi. Hỏa Kỳ Lân đội mưa chạy đi, toàn thân vẫn hừng hực lửa. Nhiếp Phong cảm thấy lạ, vội thi triển thân pháp bám theo, cuối cùng tới chỗ sơn động mà Vô Nhạc và Bộ Kinh Vân cùng tới. Hỏa Kỳ Lân có liên quan tới cái chết của cha Nhiếp Phong, trong sự hiếu kỳ anh quyết định đuổi theo vào trong. Chốc lát đã đuổi sâu vào trong động, cảm giác bên trong càng lúc càng hẹp, tia sáng càng lúc càng yếu, khó nhìn thấy vật. Càng vào sâu lại càng có nhiều nhánh rẽ, nên Nhiếp Phong chỉ còn cách lần theo dấu chân. Chỗ dưới chân cát sỏi mềm yếu làm Nhiếp Phong tuột người trượt xuống, tuột khoảng mấy mươi trượng mới đặt được hai chân xuống đất. Xung quanh giờ đây chỉ là một màu tối đen. Bỗng đầu truyền tới một tràng âm thanh, âm điệu lúc xa lúc gần, gần rồi lại xa, khiến người ta không thể nhận ra nó phát ra từ đâu. Nhiếp Phong thì dùng tay dò đường, nhưng đụng phải vách đá, tiếng động cũng dần biến mất. Âm thanh khi nãy dường như đã từng nghe qua. Đó là khúc nhạc năm ấy mẫu thân thường tấu. Trong đầu Nhiếp Phong hiện lên cảnh anh ngồi trong lòng cha nghe mẹ chơi đàn,
Đang lúc suy tư bỗng ánh lửa lóe lên, nhờ ánh sáng lóe lên Nhiếp Phong nhìn rõ đường đi trước mặt. Hỏa Kỳ Lân rất quen thuộc địa hình nơi đây, chẳng mấy chốc đã mất dạng, sơn động trở lại đen tối. Nhiếp Phong biết đã khó lòng tìm đường trở lại. Lúc này chỉ còn cách dùng tay lần đường, hễ động vách đá thì rẽ sang hướng khác mà đi, cứ thế đã đi được mấy ngày liền. Suốt mấy ngày liền không ăn không uống, cả người Nhiếp Phong trở nên tiều tụy vô cùng. Một người kiên cường như anh ta cũng cảm thấy nhụt chí ngồi bệt xuống. Nước, là nước từ khe đá thấm vào. Nhiếp Phong liền đưa tay hứng lấy, có nước vào người tinh thần cũng phấn chấn hơn. Sau một hồi nghỉ ngơi, thể lực dần hồi phục, Nhiếp Phong tiếp tục bước đi. Đi một đoạn Nhiếp Phong bỗng cảm thấy nước chảy róc rách dưới chân mình. Nước mặn, đây là nước biển, vậy gần đây ắt có lối ra. Nhiếp Phong trong lòng mừng rỡ lần theo nguồn nước mà đi ngược lên. Lạc Sơn Đại Phật. Có người mặc đồ đỏ mấy ngày nay ngồi canh gác suốt bên ngoài động Lăng Vân. Người này chính là Đoạn Lãng. Gương mặt anh ta trắng bệch, hai gò má hốc hác, ánh mắt trầm uất, tà khí tỏa ra mịt mù. Cha, mấy ngày nay nước sông lên dữ quá, đã tràn qua đầu với Phật rồi. Con tin chắc Hỏa Kỳ Lân sẽ lại xuất hiện. Tới lúc đó Hải Nhi sẽ đích thân bắt nó, làm cho dứt khoát bí mật đời đời giữa Đoạn gia và Hỏa Kỳ Lân. Đoạn Lãng nói một cách đầy ngạo khí, trong tay anh ta lúc này nắm chặt Hỏa Lân kiếm. Trong đầu Đoạn Lãng gợi lại chuyện cũ, nhớ lại trong chiến dịch quyết chiến với Thiên Hạ Hội, đám người Đoạt Lãng từng lập kế bắt giam Bộ Kinh Vân trong động Lăng Vân. Lúc đó trong động đột nhiên phát ra ánh sáng đỏ, hiếu kỳ Đoạn Lãng đi sâu vào bên trong, thì ra ánh sáng đó phát ra từ đỉnh động, là Hỏa Lân. Lấy lại được Hỏa Lân kiếm, nhớ lại cảnh cha mình bị vùi thây trong động, trong lòng anh ta lại dấy lên niềm đau. Lòng bồi hồi bất giác đưa chân trở về nơi ở cũ, lại phát hiện trong đống đổ nát có một quyển sách cổ. Sách này ghi chép lại bí mật về Đoạn gia và Hỏa Kỳ Lân. Hơn 100 năm trước, Hỏa Kỳ Lân gieo họa khắp nơi. Tiên tổ Đoạn gia là thiên hạ đệ nhất kiếm Đoạn Chánh Hiền muốn hàng phục dã thú đã giao chiến với nó. Sau mấy trăm hiệp, Đoạn Chánh Hiền đã làm bị thương Hỏa Kỳ Lân, mũi kiếm đã móc lấy một cái vảy của nó. Sau đó Đoạn Chánh Hiền đem chiếc váy khảm lên kiếm và để kỷ niệm đặt tên cho nó là Hỏa Lân kiếm. Nhờ có kiếm này, ông ta công lực tiến triển vượt bậc, kiếm thuật đạt tới cảnh giới cao hơn. Trước sự gia tăng công lực của mình, Đoạn Chánh Hiền cũng cảm thấy kinh ngạc, bởi vì ông ta phát giác chiếc vảy trên kiếm tự nó phát ra một sức mạnh lạ kỳ, nó giúp nội lực ông ta không ngừng thăng tiến. Nhưng đáng sợ hơn nữa là cầm kiếm càng lâu thì sẽ sinh ra hiện tượng kiếm khống chế nhân tâm, phát sinh ma niệm khó lòng dứt ra được. Đoạn Chánh Hiền tâm ma ngày càng nặng. Tiếp đó ông ngộ ra rằng Hỏa Kỳ Lân là bảo vật, nếu cho nó uống máu thì có thể tăng công lực gấp trăm lần. Vì muốn kiếm thuật lên tới đỉnh điểm, từ đó về sau rời về định cư ở Lạc Sơn đợi chờ Hỏa Kỳ Lân, nhưng mãi tới già mà vẫn không thấy. Trước lúc lâm chung có dặn dò con cháu tiếp tục chờ đợi. Đang trầm ngâm suy nghĩ, Đoạn Lãng cảm thấy trong động có khí thoát ra. Cuối cùng cũng chịu lộ diện rồi sao? Nhanh như chớp, Đoạn Lãng phóng về phía động, tiếp đó liền sử ra Đoạn gia kiếm pháp để tiên hạ thủ vi cương. Nhìn thấy cước pháp quen thuộc, Đoạn Lãng ngạc nhiên, cước pháp này chẳng phải của Phong huynh sao? Là Đoạn Lãng. Phong huynh, sao huynh lại ở đây? Trông huynh tiểu tụy quá. Ta đuổi theo Hỏa Kỳ Lân suốt mấy ngày qua, không ngờ lại đến đây. Hỏa Kỳ An đệ cũng đang định tính sổ với nó đây. Đệ đến đây đợi nó đã lâu mà vẫn chưa thấy. Nhiếp Phong chất vấn Đoạn Lãng những hành động trong thời gian qua. Bất chấp thủ đoạn cho nên cả bằng hữu đệ cũng bán đứng. Đoạn Lãng không trả lời, nhưng ánh mắt kiên định như muốn nói với Nhiếp Phong mọi việc y làm đều không cảm thấy tội lỗi. Trái tim Nhiếp Phong quặn thắt. Đoạn Lãng là bằng hữu nhiều năm, thế mà nỡ nào vì tư thù mà y lại bán đứng tất cả. Nhiếp Phong thất vọng vô cùng, lòng băn khoăn con người tại sao có thể trở nên ác độc như thế. Hỏa Kỳ Lân, cuối cùng mày cũng chịu xuất hiện rồi. Đoạn Lãng mừng rỡ, đang muốn lao tới trước nhưng Nhiếp Phong cản lại. Ta đã lĩnh ngộ sự lợi hại của Hỏa Kỳ Lân, đệ tuyệt đối không phải đối thủ của nó, chỉ có chết mà thôi. Tránh ra, ta đã đợi ngày này lâu lắm rồi, không ai ngăn cản ta được. Thấy Hỏa Kỳ Lân hung dữ như vậy, Đoạn Lãng cũng cảm thấy ớn lạnh. Đoạn Lãng bất thần nhảy lên vung kiếm chém vào chỗ xích sắt, thì ra Đoạn Lãng đã sớm bày bố để đối phó Hỏa Kỳ Lân. Dây xích đứt, lập tức một tấm lưới đen từ trên trần động rơi xuống túm chặt lấy Hỏa Kỳ Lân. Đây là Thiên La Địa Võng mà bổn thiếu gia đã dày công dùng 8 kim loại tạo ra, thủy hỏa bất xâm, Hỏa Kỳ Lân lần này có cánh cũng khó thoát. Bình Nhi, lão bà trong lòng xúc động trượt chân té ngã, bỗng có một cánh tay rắn chắc kịp thời đỡ lấy. Cẩn thận, thoáng thấy Bộ Kinh Vân bà lão tỏ ra sợ hãi, bụng già đại hiệp tốt như thế, lẽ nào lại là ma đầu giết người không hướng tay. Đại hiệp đang đi về hướng nam, phải chăng là tới trấn Nam An? Ở trấn Nam An đã dán đầy cao thị treo thưởng 100 lượng vàng bắt đại hiệp, đi về đó chắc chẳng khác nào đi vào miệng hùng, đừng đi. Bộ Kinh Vân trên mặt vẫn lãnh cảm nhưng ánh mắt lộ ra tia cảm kích,
nhưng chân vẫn rảo bước về phía trấn Nam An. Bộ Kinh Vân chuyến này tới trấn Nam An là vì nhận lời người ta làm một việc, dù trong trấn đã giăng đầy rừng đao biển lửa cũng không thể quay đầu. Trấn Nam An là nơi kề non giáp biển thương nhân tụ tập buôn bán sầm uất. Bất Dạ Thuyền là nơi tiểu lâu, người ta ăn uống ca hát say sưa suốt canh thâu. Tiếng huyên náo ồn ào bỗng nhiên vắng bặt, Bộ Kinh Vân đã bước lên thuyền. Những người có mặt ai nấy đều giật thót tim và đổ dồn ánh mắt lo ngại về phía Bộ Kinh Vân. Nhìn kìa, hắn ta là Bộ Kinh Vân đó. Phải rồi, nghe nói chỉ trong một đêm hắn ta đã san bằng Hiệp Vương phủ đó. Triều đình đang cho tầm ngã khắp nơi, vậy mà hắn ta chẳng biết sợ là gì. Bộ Kinh Vân chẳng thèm để ý những lời xì xào bàn tán, chọn một cái bàn rồi điềm tĩnh ngồi xuống. Không khí náo nhiệt trên thuyền giờ chỉ còn lại một bầu không khí yên lặng đến đáng sợ, ai nấy đều lục đục đứng dậy tính tiền ra về. Bộ Kinh Vân nhìn xung quanh thấy bàn ghế đều trống, chỉ còn lại một thiếu niên áo trắng ngồi gần bên. Gã thiếu niên này Bộ Kinh Vân đã gặp lúc nay ở cửa trần, trông y như có tâm sự nên chẳng hề để tâm đến sự có mặt của Bộ Kinh Vân. Trong tay y cầm chặt đơn đao giống như là phải đi tiến hành một chuyện bất đắc dĩ. Ở đầu kia của thuyền lại xuất hiện cảnh tượng kỳ lạ, người bên đó chẳng ai bỏ đi cùng Bộ Kinh Vân tạo ra tình thế bên thưa bên chặt. Đám người đó đều ở phía sau lưng nhóm 3 người khách này và tỏ ra rất ung dung, giống như là chỉ cần có 3 người này trước mặt thì không có gì phải lo sợ hết. Phía bên này Đoạn Lãng biết người Hoa Kỳ Lân đao thương bất nhập nên vừa ra tay đã đâm thẳng vào hai mắt của nó. Hoa Kỳ Lân hai mắt bị thương giống lên thảm thiết. Tận mắt thấy Đoạn Lãng một chiêu đã đắc thủ, Nhiếp Phong kinh ngạc vô cùng. Hoa Kỳ Lân đau đớn giãy giụa, Đoạn Lãng bị nó đá trúng văng đi, may mà Nhiếp Phong đã ra tay đỡ lấy. Đoạn Lãng không sao chứ? Hoa Kỳ Lân cùng tính bộc phát, tiếp tục đấu nữa chỉ có nước bỏ mạng mà thôi, mau đi thôi. Đang nói Hoa Kỳ Lân đã cuốn tung đất đá nhảy bổ vào hai người. Đoạn Lãng may mắn thoát được, còn Nhiếp Phong đã không kịp tránh nữa. Cặp chảo như có sức mạnh ngàn cân đè chặt Nhiếp Phong xuống mặt đất, không thể nào cục cựa được. Cái miệng đầy máu của nó há to táp vào đầu Nhiếp Phong. Thật đúng là đã đánh giá nó quá thấp, lúc này nên giữ mạng là hơn, chỉ còn cách đưa ra trước cuối cùng. Nói rồi Đoạn Lãng vung kiếm chém vào cây cột gỗ. Thì ra lúc đầu Đoạn Lãng ngoài việc bày bố thiên la địa võng còn lập ra bẫy này để phòng khi bất chắc có đường tháo lui. Cây cột gỗ gãy đổ, đá núi cũng từ trên cao ảo ảo trút xuống. Nhiếp Phong huynh đừng trách đệ. Nhiếp Phong anh ta vốn đã ẩn cư lánh thế nhưng không khỏi bị cuốn vào việc chém giết, sau đó bị trọng thương được một đám trẻ con hy sinh bảo vệ, đáng tiếc cuối cùng lại bị bạn bè bán đứng cùng chôn thân trong động Lăng Vân với Hoa Kỳ Lân. Đoạn Lãng sau khi thu hồi được Hỏa Lân kiếm công lực tiến xa, nhưng tà khí trong kiếm khiến ma tính của anh ta ngày càng thịnh, thêm vào đó Đoạn Lãng có sẵn dã tâm thống nhất thiên hà hội, tin chắc tiếp sau này khó tránh khỏi xảy ra trận huyết chiến. Lại nói về Bộ Kinh Vân đột nhiên đến Bất Dã Thuyền, bầu không khí chết chóc khiến khách khứa bỏ đi gần hết, nhưng những người ở sau lưng 3 người này vẫn dửng dưng như không. Gã to cao ngồi giữa hai người kia đeo mặt nạ sắt, chỉ có nửa bên vốn được giang hồ đặt cho biệt danh là Thiết Diện Vô Tư Bộ Thần. Nửa bên mặt sắt trông vô cùng băng lạnh, nửa mặt còn lại nhờ có nửa mặt lạnh bên kia mà trông có vẻ ấm áp hơn. Tất cả Bộ Kinh Vân đều thấy nhưng chẳng chút phản ứng, nếu nói mặt sắt của Bộ Thần băng lạnh thì mặt của anh ta còn lạnh hơn nhiều. Bỗng nhiên từ trong tĩnh lặng giấy lên một chàng cười, một nam ba nữ xúm xít nhau đi vào, người nam trên tay cầm bảo kiếm, còn nữ thì là gái Thanh Lâu. 4 người bọn họ chọn cái bàn trống gần ngã thiếu niên ngồi xuống. Tiểu nhị, khách quan có chi căn dặn, mỹ nhân các nàng thích ăn gì đây? Em thích ăn hải sâm vi cá, em muốn ăn bảo ngư và tay gấu, hi hi, em muốn ăn công tử. Ha ha, được rồi, vậy thì mang hết thảy các món ngon ra đi. Tiểu nhị vội đi chuẩn bị thức ăn, 4 người lại cười nói rôm rả. Tiếng cười nói nhanh chóng lan đi mọi ngóc ngách trên thuyền. Bộ Kinh Vân chỉ thấy tiếng cười vô cùng xa lạ, khoái lạc hồng trần dường như đang ở rất xa anh ta. Ha ha, 4 người ăn uống vui đùa cứ như xung quanh không có người. Khách khứa thấy vậy đều lắc đầu thở dài, còn gã thiếu niên áo trắng vẫn cúi đầu nắm chặt lấy đao, toàn thân ghi chặt cứng. Hữu Tiên Phong của Bộ Thần bất ngờ lên tiếng, thời gian ước định của chúng ta đã tới rồi. Gã thiếu niên áo gấm liền giật thoát mình. Ha ha, tiếng cười vẫn như cũ nhưng lại đầy nỗi bi thương, trong mắt của hắn ta thấm đầy nước mắt. Công tử không sao chứ? Ta không sao, nhưng trán của công tử nóng quá kìa. Đừng có lắm mồm, khoái lạc của ta đã cạn, các ngươi hãy mau cút đi. Bộ Thần, vương tôn ta cuối cùng đã đến đầu án rồi đây. Tả Tiên Phong của Bộ Thần nghe vậy liền nói. Đầu ống vậy tại sao còn vác kiếm theo? Tả Tiên Phong nói xong, tên áo gấm biến sắc kiếm cũng tức thời xuất ra khỏi vỏ. Cùng lúc đó 3 ngã cao to ở sau lưng Bộ Thần cũng có hành động. Bộ Thần chịu chết đi. Bộ Thần bị tấn công nhưng trước sau 2 tên tiên phong vẫn không có phản ứng. Tỏa hồn hoàn của Bộ Thần vang danh đã lâu, hôm nay mới được chứng kiến.
Vương Tôn, ngươi vẫn cứng đầu không hối cải, thúc thủ chịu trói đi. Vòng tay bọc lấy thân kiếm khắc chế ngay đường kiếm của đối phương, Hữu Tiên Phong thừa thế ra thêm một cước, bên này hai quả cầu gai đang bay về phía Bộ Thần. Bộ Thần điềm tĩnh quay phía mặt sắt qua hất văng hai quả cầu gai, còn một chân đạp mạnh xuống, cường lực xuyên qua sàn gỗ lập tức dội ngược lên kích trúng kẻ tới tấn công. Bả vai anh ta vận sức, vòng sắt lập tức xoay gấp rút phát ra tiếng kêu, đợi khi vòng sắt tụ đầy chân khí, Bộ Thần đột nhiên giơ thẳng cánh tay vung nó ra. Vừa khắc chế, vừa đánh tỏa hồn hoàn tấn công hai kẻ còn lại, chiếc vòng tròng lấy cánh tay đập nó vỡ nát, kinh lực quá mạnh người cũng bị hất lên không trung. Thân hình vừa ngã xuống, Tả Hữu Tiên Phong đã lao lên phía trước. Huynh biết cha tôi muốn đi làm chút chuyện gì đó để bù đắp tội lỗi ư? Nửa năm trước, Bộ Thần, một trong tam thần của võ lâm, phát hiện ra cha tôi tự động đầu án và bị bắt giam vào Hắc Luyện Ngục, nơi đó dùng để giam giữ những tội danh nặng nhất. Có lúc nỗi dày vò tâm linh còn đau hơn cả nỗi đau thể xác. Cha cô đã mất ăn mất ngủ bất an như thế, làm thế cũng không phải không hay. Nhưng huynh có biết tên Chi huyện bị cha tôi diệt môn là thân thuộc của Bộ Thần hay không? Giang hồ ca tụng Bộ Thần là thiết diện vô tư, huynh cũng đâu ngây thơ đến nỗi tin thế gian có người như thế chứ. Cho nên nếu cha tôi ở trong tay hắn, hậu quả sẽ khó tưởng tượng nổi. Nếu huynh còn chút cảm kích với cha tôi, xin huynh hay tới trấn Nam An ngăn cản Bộ Thần. Bộ Thần cho ngươi nửa năm để thu xếp chuyện nhà, ngươi lại tích cực luyện võ hòng tìm cách tiêu diêu tài ngoại, thật không biết hối cải. Tôi biết sai rồi, xin nhẹ tay cho. Nếu nửa năm này ngươi biết lỗi thì đã hối cải, không có kết cục như bây giờ. Vậy tôi phải ngồi trong nhà lao bao lâu? Một đời. Ngươi tuổi trẻ nhưng phạm tội nặng như vậy, sau này trong Hắc Luyện Ngục mà sống phần đời còn lại đi. Bộ Thần, ta không muốn đi, hãy giết ta đi. Tả Hữu Tiên Phong, ta còn việc phải làm, hai người áp giải chúng về trước đi. Tên Vương Tôn này chẳng có việc ác gì mà không làm nên ngày nay có kết cục như vậy, đúng là quả báo. Hảo kiếm, đáng tiếc người dụng kiếm không biết trọng dụng. Bộ Thần vung chỉ lực làm gãy nát bảo kiếm, đảo mắt nhìn quanh, Bộ Thần đã phát hiện ra Bộ Kinh Vân. Tiểu huynh đệ, đao của ngươi cũng chẳng phải là hảo đao, nếu muốn trở thành hảo đao thì trước tiên tay cầm đao không được run, ở đây chỉ có một thanh kiếm mới xứng là tuyệt thế hảo kiếm. Bộ Thần vừa nói, ánh mắt vừa đổ dồn vào vô song kiếm. Bộ Thần thái độ ung dung chậm chậm bước tới trước Bộ Kinh Vân. Có thể cho mượn kiếm xem không? Kiếm của ta không phải để xem, mà chỉ dùng để giết người mà thôi. Cho nên người mới dùng nó giết sạch hơn trăm người trong Hiệp Vương phủ. Kẻ phụ tình bội nghĩa không xứng đáng chết dưới thanh kiếm này. Hai người dùng mắt kình nhau, không khí căng thẳng như muốn bùng nổ. Khách khứa cảm thấy sẽ có một trận huyết chiến xảy ra nên vội vã bỏ đi. Bộ Thần không nói gì, ánh mắt cứ đổ về phía vô song kiếm. Qua lưỡi kiếm, Bộ Thần nhìn được hình bóng của Bộ Kinh Vân trong đó. Bộ Thần lần đầu tiên mới nhìn thấy rõ ánh mắt của Bộ Kinh Vân, nó lạnh buốt như băng giá. Hai người đứng cạnh nhau, vô song kiếm như cảm ứng được sát khí, phát ra ánh sáng kỳ dị. Bộ Kinh Vân bất thần ra tay, Bộ Thần cũng đồng thời xuất chiêu. Bộ Kinh Vân ngay lập tức biến chiêu, bài vân trường lập tức tung ra như sấm cuồng. Bộ Thần thấy vậy không dám sơ suất, lập tức giở sang tuyệt học khác, tỏa hồn trường nghênh chiến, bài vân trường tạo ra tiếng nổ vang lên liên hồi. Hai người đều là đương kim cao thủ tuyệt đỉnh võ lâm, trong lúc hỗn chiến kình lực bắn ra khắp nơi, kình khí lan tỏa, bàn ghế trên Bất Dạ thuyền bị hư hại hết. Sau hơn mười mấy trường thì công lực bất phân cao thấp. Bài vân trường pháp quả nhiên danh bất hư truyền. Tại sao ngươi lại ra trường lưu tình? Bởi vì bây giờ chưa phải là lúc bắt ngươi. Lúc này tiếng trống chiêng khua vang cả một khu phố. Tên thiếu niên áo trắng thoáng nghe thấy thì người như bừng tỉnh, lập tức rút đao. Trên bờ một đám rước dâu đang rầm rộ đi qua. Cô dâu Từ Cúc là con gái của tiêu đầu tổng tiêu cục Triều Dương Phiên Nhất Phi. Thiếu niên áo trắng vác đao bổ vào đám rước dâu. A, là Diệp Bình, mau ngăn cản y. Diệp Bình xông vào đám đông múa đao loạn xạ. A, Diệp Bình huynh làm gì vậy? Từ Cúc, theo ta đi. Diệp Bình kéo Từ Cúc đi, đao trong tay vẫn múa điên cuồng giúp phá vòng vây. Xúc sinh, buông con gái ta ra. Phiên Nhật Phi dù gì cũng không phải tay vừa, y tóm ngay đồ vật bên cạnh dùng hết sức nén đi. Diệp Bình né không kịp, trúng một đòn nặng nề. Huynh rốt cuộc muốn đưa muội đi đâu? Đi tới nơi chỉ thuộc về hai ta mà thôi. Được Bộ Kinh Vân ra tay giải nguy, Diệp Bình nắm chặt tay Từ Cúc tung người phóng đi. Ầm một tiếng, hai người bị văng vào một con thuyền cạnh Bất Dạ thuyền. Trong đó chứa đầy cống vật cho thiên hạ hội, mau đi bắt chúng lại. Ngay lúc này Phiên Nhật Phi đột nhiên lộn người như chim yến chặn ngay trước mặt chủ thuyền. Các vị, tiểu nữ đang rơi vào tay tên xúc sinh Diệp Bình, vì sự an nguy của tiểu nữ xin chớ tùy tiện xông vào. Trác Đông, phân đà chủ Linh Hạc phái. Cái gì ngươi dám cản trở Linh Hạc phái? Ngươi là người phương nào? Tại hạ là Phiên Nhật Phi, tiêu đầu của tiêu cục Triều Dương. Tiểu nữ vốn được gả cho Ngạo Thiên của Bái Kiếm Sơn Trang, mong các vị nhẫn nhịn giây lát.
Thoáng nghe tên Ngạo Thiên, đám đông thay đổi sắc mặt. Bái Kiếm Sơn Trang vốn là thế lực mới nổi lên trong giang hồ. Nghe nói thiếu chủ nhân nơi đó giỏi dùng kiếm, khi xuất chiêu đã từng lấy đầu trưởng môn 3 phái, uy danh lẫy lừng. Đã là Bái Kiếm Sơn Trang thì coi bộ không nên gây hấn, nếu không khó lòng ăn nói với trưởng môn. Các vị, Phiên mẫu bảo đảm hàng hóa bên trong sẽ không bị chút hao tổn mảy may nào. Phiên Tiêu đầu, tôi và Từ Cúc thật lòng yêu thương nhau, xin ông hãy hợp tác cho chúng tôi. Bình, cha muội đã nhận sinh lễ của Bái Kiếm Sơn Trang, cha muội tuyệt đối không cho phép đâu, huynh làm vậy chỉ có chết mà thôi. Từ Cúc, cha muội không cho phép hai ta kết hợp, huynh có sống cũng như chết, chi bằng muội hãy cùng huynh quên sinh đi. Từ Cúc nhìn thấy nét mặt kiến nghị của Diệp Bình, nước mắt không cầm được tuôn trào. Trước đây muội còn do dự không dám nghịch ý cha già, nhưng bây giờ huynh đã vì muội mà hy sinh, cớ gì muội không thể hy sinh vì huynh chứ? Vậy thì tốt rồi. Đến lúc này đôi tình nhân chẳng còn biết sợ chết nữa, chỉ lo ôm chặt lấy nhau. Còn ở phía bên Bất Dạ Thuyền, tại sao ngươi lại đi lo chuyện bao đồng như vậy? Còn ngươi tại sao lại không nhúng tay vào? Ngươi rốt cuộc muốn gì? Ta chỉ muốn nói cho ngươi biết, bây giờ ta cho ngươi nửa năm thu xếp việc riêng, sau đó quay lại nơi này tự thú. Bộ Kinh Vân nghe xong nhếch mép khẽ cười. Anh cười Bộ Thần không biết tự lượng sức mình, hay là nửa năm là không đủ cho anh thanh toán mọi ân oán nên cảm thấy buồn cười. Bộ Thần, thì ra là ông cũng ở đây. Người đang nói chính là Phiên Tiêu đầu, ông ta đã bước lên Bất Dạ Thuyền. Bộ Thần, xem ông hãy chủ trì công đạo cứu con gái của tôi với. Thanh quan khó xử chuyện gia đình, tôi còn việc phải làm, xin cáo từ. Đang lúc tung người bỏ đi, Bộ Thần đột nhiên quay đầu lại nhìn Bộ Kinh Vân, tiếp đó nhìn về phía thuyền bên cạnh. Bộ Kinh Vân, ngươi muốn làm gì thì tùy. Bộ Thần nói xong lao người đi như bay. Hai người họ thật lòng yêu nhau, các ngươi không có quyền phân ly bọn họ. Ồ, ngã Bộ Kinh Vân này cũng can dự vào chuyện người khác sao? Người huynh đệ, đây là chuyện của Phiên gia ta, ngươi cớ gì lại chõ miệng vào? Chừa cho họ một con đường sống, nếu không các ngươi chỉ có con đường chết. Bộ Kinh Vân chậm chậm quay đầu lại, hai mắt đằng đằng sát khí. Thấy Bộ Thần không thèm đếm xỉa đến chuyện này, đám người của Linh Nhạc phái không kiêng kỵ nữa, liền đá cửa xông vào bảo vệ cống phẩm. Tử Cúc, mau đứng ra, sau không có ai có thể chia rẽ chúng ta cả. Bộ Kinh Vân dùng thân pháp tuyệt thế bay lên trên nóc thuyền, rồi dùng kiếm khí bộc phát chém đứt đôi khoang thuyền. Diệp Bình và Tử Cúc đang nằm trong khoang thuyền chờ cống phẩm, đám người Linh Hạc phái vội vàng phá cửa xông vào. Bộ Kinh Vân đột nhiên nhúng tay vào chuyện này, chém chiếc thuyền đứt làm đôi. Đám người Linh Hạc phái ngã bổ xuống sông hết. Đúng lúc này có một chiếc thuyền đi ngang qua, trên thuyền một người mắt to như chuông đồng trố mắt la lên: hảo kiếm, kiếm pháp hay vô cùng. Nửa thân thuyền sau cùng lật chìm nhanh chóng, Hiệp Bình vội vã kéo Tử Cúc chạy ra. Trên Bất Dạ Thuyền, Trác Đông nhìn thấy thuyền chờ cống phẩm bị phá hủy vô cùng lo sợ, nghĩ đến việc phải mất chức vì vụ này, y chắc chắn bị trưởng môn nghiêm trừng. Theo ta đi. Đúng rồi, Bộ Kinh Vân là phản đồ Thiên Hạ Hội, nếu ta giết được hắn đem đầu về chỗ Hùng Bá thì ta có thể đoái công chuộc tội. Đệ tử Linh Hạc phái nghe lệnh lập tức giết chết Bộ Kinh Vân. Trác huynh dừng tay, hành động này e rằng sẽ làm thương hại con gái tôi. Mặc kệ ngươi, nếu ta giết được Bộ Kinh Vân thì chuyện cống vật còn có thể bỏ qua, nếu không ngươi cũng khó mà tồn tại. Hai người mau đi đi, sẽ không ai làm hại hai người nữa đâu. Đang lúc nói, đám đệ tử Linh Hạc phái đã đuổi kịp tới. Đao pháp Linh Hạc phái nổi tiếng tàn ác, xin hãy cẩn thận. Bộ Kinh Vân lướt qua rừng đao, đám đệ tử nhìn thấy vậy kinh hãi, tay chân cuống cuồng. Bộ Kinh Vân tùy nghi đánh ra một thực kiếm pháp mà hồi nhỏ đã học lóm được, đó chính là Bi Thống Mạc Danh. Đây là kiếm pháp gì thế này? Người đang chăm chú theo dõi Bộ Kinh Vân có tên là Kiếm Bần. Phiên Nhật Phi vụt cảm thấy một vật nhỏ lạnh lao tới, đó là Vô Song kiếm, trong lòng thất kinh vội lui ra thủ tấn. Kiếm không đi tới, nhưng Phiên Nhật Phi người không trụ vững ngã ra phía trước. Tính mạng ngàn cân treo sợi tóc, vội vàng lấy hai tay nắm chặt lưỡi kiếm, nhưng thịt trần sao chịu nổi sắt thép, 10 đầu ngón tay của ông ta đồng loạt tươm máu. Xin tha mạng. Đồ tham sang phụ khó, chẳng màng đến hạnh phúc của con mình, chết là đáng. Xin đừng giết ông ấy, dù gì ông ấy cũng là cha tôi, nếu muốn giết thì giết tôi trước đi. Từ đằng xa lại có người nhìn thấy hết mọi chuyện xảy ra từ nãy giờ, mắt người này còn bén hơn cả chim ưng, đó chính là Bộ Thần. Hay lắm, ngươi còn chảy nước mắt được thì máu chắc chữa lành. Bộ Thần nói rồi tung người bay đi mất. Kiếm Bần trên thuyền thấy Bộ Kinh Vân muốn bỏ đi vội phá thuyền nhảy ra. Tiểu tử đừng vội đi. Kiếm Bần đạp nước lao về phía bờ, tỏ rõ một thân khinh công siêu phàm. Kiếm pháp của tay tiểu tử này tuyệt diệu quá, phải khám phá mới được. Kiếm Bần hớt hải lao tới như một trận gió. Bộ Kinh Vân cũng cảm giác được thế tới rất mãnh liệt, vội nắm chặt chuôi kiếm. Khi kẻ tới đến sát bên Bộ Kinh Vân xoay người lại, nhưng Kiếm Bần có thể kiềm được thế tới, xoay người bỏ đi.
Cứ thế Bộ Kinh Vân xoay người đi thì Kiếm Bẩn bám theo, và rồi khi xoay người lại thì Kiếm Bẩn ngoảnh đi. Bỗng đầu Bộ Kinh Vân như ánh sáng lóe lên chắn ngay trước mặt. Kiếm Bẩn vội vung tay khúm núm. Hi hi, tại hạ là Kiếm Bẩn, rất muốn kết bằng hữu với ngươi, không biết cao danh quý tánh của các hạ là gì. Ta không quen ngươi, mau cút đi. Bộ Kinh Vân nói rồi giơ kiếm lên cao. Kiếm Bẩn thấy vậy lập tức lui ra xa. Một cái tung người đã lui ra sau ngoài mấy trượng, và rồi trong nháy mắt Kiếm Bẩn đã rơi xuống trước mặt Bộ Kinh Vân. Nhìn thấy đối phương thân pháp kỳ lạ, dụng ý bất minh, lưỡi kiếm lập tức tiềm ẩn nội lực phòng bị. Vô Song kiếm quả nhiên sắc bén dị thường, nhưng kiếm này tuyệt đối không xứng với ngươi. Đối phương cao thâm khó lường, nhưng chẳng thấy Bộ Kinh Vân mảy may sát khí. Bộ Kinh Vân vẫn an binh bất động. Hãy nhìn này, Vô Song kiếm hơi cong như xương sống người già. Ánh trăng mờ ảo, đêm lặng như tờ. Một con ngựa phi nhanh trong đêm thâu. Con ngựa này thuộc giống tốt nhất, tên Nhật Liêu Tinh, còn người ngồi trên ngựa là chính Bộ Thần. Bộ Thần đang lao nhanh vào Thạch Môn Quan, bỗng nghe tiếng thét thê lương, vó ngựa lập tức dừng chân. Trước mặt anh ta xuất hiện một cảnh tượng kinh hãi, một người không đầu từ trong thành đi ra, đi được mấy bước đã ngã ập xuống. Thủ cấp bị lấy mất mà hơi thở chưa dứt, chứng tỏ thủ pháp nhanh lẹ, đủ biết là cao thủ đã ra tay. Thật là tàn nhẫn quá, Thiểm Tây Tam Ngạc cũng chẳng phải tay vừa vậy mà tay này có thể tiêu diệt dễ dàng. Bộ Thần, 3 tên này là trọng phạm của triều đình, ta đã giải quyết sạch giáo vậy nên thưởng sau đây. Được, người có bản lĩnh thì qua đây lấy thử xem nào. Kiếm Bẩn hai chân kẹp lấy kiếm, xoay ngược người đâm vào Bộ Thần. Đây là chiêu phong vĩ thích đuôi ong đốt của phái Huyền Phong, quyết lòng gây chiến. Rốt cuộc Kiếm Bẩn có mục đích gì? Vô Sở Sở, tối nay Sở Sở trang điểm vô cùng xinh đẹp, dường như đang đợi một người. Huy ấy cuối cùng đã giữ lời quay về. Bộ đại ca, huynh nhất định là đã giải quyết ổn thỏa chuyện đó rồi phải không? Huynh đã xử trí Bộ Thần ra sao? Sở Sở, ta xin lỗi, ta đã không ngăn ông ấy tới đây, có lẽ ông ấy sắp tới rồi. Cái gì? Yên tâm đi, ông ta là người thiết diện vô tư, người như vậy tuyệt đối không hành sự theo cảm tính, nhất định ông ta sẽ trả lại công đạo cho cha muội. Bộ Kinh Vân phát giác có điều khác lạ, lập tức phòng bị, một tay kéo lấy Sở Sở. Sở Sở bất ngờ đến giật mình. Bộ Kinh Vân hẹn gặp Sở Sở trên cầu, bỗng đâu Ngạo Thiên cùng các kiếm thủ Bái Kiếm Sơn Trang tới tập kích. Đang lúc hỗn chiến, trường ly kiếm của Ngạo Thiên đã nhanh như chớp kề sát của Bộ Kinh Vân. Nhưng kiếm của Ngạo Thiên cũng chỉ dùng ở đó, bởi lẽ Vô Song kiếm của Bộ Kinh Vân cũng đã ở ngay trước ngực của Ngạo Thiên, chỉ cần Ngạo Thiên hơi động đậy là Bộ Kinh Vân có thể đoạt lấy tính mạng. Người biết ta là ai không? Kiếm nhanh, trẻ tuổi, kiêu ngạo, không cần hỏi nhiều, người chắc chắn là thiếu chủ Ngạo Thiên của Bái Kiếm Sơn Trang mới phất lên sau này. Bộ Kinh Vân, ngươi cũng có mắt nhìn đó, nhưng ngươi đã phá hỏng hôn sự của ta, hôm nay ta buộc ngươi phải trả món nợ này. Trái tim cô nương đó chẳng hề thuộc về ngươi, ngươi chiếm được cô ta cũng như không. Ta mặc kệ trái tim của cô ta có thuộc về ta hay không, chỉ cần ta muốn thì nhất định phải đạt được. Trong lúc nói, mũi kiếm không hề lay động, bởi ai cũng không chắc kiếm đầu tiên có hạ thủ được đối thủ hay không. Kiếm của Bộ Kinh Vân tuy không nhanh bằng thiếu gia, nhưng xuống kiếm cực chuẩn. Trời sinh ra thiếu gia bổn tính háo thắng, nhất định vì sợ mất mặt mà đánh bừa, thiếu gia vì nóng giận nhất thời mà hy sinh vô nghĩa. Vậy ta mau đi ngăn thiếu gia lại. Thiếu gia, việc hôn sự dù lớn nhưng Tế Kiếm sắp sửa cử hành, thiếu gia không nên xem nhẹ mình vàng. Ngạo Thiên lúc này chẳng thèm đếm xỉa đến lời khuyên can của 4 tên kiếm bộc, mắt của y vẫn nhìn chằm chằm vào Bộ Kinh Vân. Ngươi khẳng định kiếm của ngươi nhanh hơn kiếm của ta? Bộ Kinh Vân nét mặt lạnh lùng trả lời chậm rãi từng chữ một. Kiếm giết được người chưa hẳn đã là kiếm nhanh. Ngạo Thiên nghe xong cười khan 2 tiếng, giọng cười của y đầy bề khinh miệt. Ha ha, Ngạo Thiên vô cùng hiếu thắng, là loại vì để thắng mà bất chấp sinh mạng. Còn Bộ Kinh Vân trong mắt lại lộ dụng khí chẳng khiếp sợ trước cái chết. Hai người sinh mạng đang treo trên đầu sợi tóc mà thái độ vẫn ung dung, ngược lại Sở Sở bên cạnh nhìn thấy thì toát hết cả mồ hôi lạnh. Hết thảy môn hạ của Bái Kiếm Sơn Trang cũng căng thẳng đến nỗi toàn thân gồng cứng, hơi thở dồn nén sợ làm ảnh hưởng tâm thần của hai người. Đang lúc tình thế muốn nổ tung này, xung quanh yên ắng đến đáng sợ, chỉ còn tiếng nước chảy. Bộ Kinh Vân, ngươi giỏi lắm, bổn thiếu gia hôm nay không đấu với ngươi. 1 tháng sau Bái Kiếm Sơn Trang sẽ có tế kiếm, ngươi có bản lĩnh thì hãy tới đó. Còn nếu ngươi lúc đó không tới thì ta sẽ không cho đôi nam nữ Diệp Bình Tử Cúc yên ổn đâu. Giọng nói của Ngạo Thiên đầy vẻ thách thức, thế rồi thu kiếm tung mình bỏ đi. Thấy chủ nhân bỏ đi, đám kiếm thủ và 4 tên kiếm bộc cũng tức tốc rời đi theo. Đám kiêu căng này xem ra không phải người đàng hoàng, đến bữa tế kiếm gì đó huynh nên cẩn thận đừng đi thì hay hơn. Lại nói về Bộ Thần đột nhiên bị Kiếm Bần chặn đường, hai người thế là đấu với nhau. Kiếm Bần dùng phong vĩ thích đâm Bộ Thần, thế tới quá nhanh, Bộ Thần vội lấy tỏa hồn hoàn ra cản kiếm. Vừa khóa vừa tấn,
cả chiếc vòng tròng lấy người Kiếm Bần. Công phu khóa người của bộ thần thật lợi hại, trong chốc lát đã khóa được ta, nhưng đáng tiếc là không làm khó được ta. Kiếm Bần vừa nói vừa xoay người, dùng thân pháp nhanh cực kỳ lách ra đằng sau bộ thần. Ha ha, người xem chẳng gây trở ngại gì cho ta cả. Biết khó khắc chế được đối thủ, bộ thần tung ra một loạt vòng. Ai ra, liền một lúc 6 vòng thì ta làm sao mà bắt kịp. Không sao, khắp người ông đều là kiếm, xem ta đây. Kiếm Bần ngả đầu sang một bên, 4 chùm râu như kiếm mềm quân lấy 4 chiếc vòng trong số đó rồi hất 4 chiếc vòng đó đánh giạt 2 chiếc còn lại. Hi hi, 6 chiếc đều trúng đích, mấy chiếc vòng lớn cũng không làm khó được ông đâu, hãy xem ta thoát thân như thế nào. Kiếm Bần nói rồi thu người xuống gấp toàn thân dễ dàng tuột ra ngoài. Phái Mẫu Sơn có một bộ nguyên kiếm pháp vô cùng tinh diệu thất truyền từ lâu, hôm nay ta sẽ cho ngươi mở rộng tầm mắt. Thân hình Kiếm Bần giống như một thanh nhuyễn kiếm không ngừng dao động qua lại, trông hắn như có vẻ yếu mềm vô lực, nhưng kiếm khí phát ra thì dày đặc. Kiếm Bần tránh được đòn mãnh công của đối phương, thân như nhuyễn kiếm dập dờn phản công bộ thần, hai bên trong phút chốc đã ra vô số chiêu mà vẫn bất phân cao thấp. Kiếm Bần đang lúc né tránh nhằm thẳng chỗ hồng của đối phương đánh một chỉ. Ha, giãn gân cốt dễ chịu quá đi thôi. Phá giải được đòn tấn công của bộ thần, Kiếm Bần lập tức phản kích, tỏa hồn hoàn tiến thì tấn công được, xa lui thì có thể cận thủ. Mắt thấy chỉ thế của Kiếm Bần tới quá gấp, bộ thần vội thu về tự vệ. Keng một tiếng, bộ thần kịp thời đỡ được một đòn chỉ của Kiếm Bần, tỏa hồn hoàn đỡ được một đòn chí mạng, nhưng chỉ của Kiếm Bần quá mạnh, bộ thần bị đẩy văng đi thật xa. Ha ha, biết sự lợi hại của ông chưa? Kiếm Bần đang lúc ở trên không ưỡn thẳng lưng như đang kéo căng dây cung, tiếp theo phát ra một tiếng kêu kỳ quái, người như tên điện tiến về phía bộ thần. Kèm theo đó là tiếng cười man dợ của Kiếm Bần. Chỉ trong tích tắc, Kiếm Bần đã ở trước mặt bộ thần. Bộ thần nào có ngờ rằng Kiếm Bần lao tới chỉ là để đoạt lấy tay nải của mình. Hơ hơ, đây là Tiểu Long Tuyền, được để ông xem nó có chỗ nào hơn người. Kiếm Bần nói rồi cầm Tiểu Long Tuyền đâm thử vào tường đá. He he, được xưng tụng là chủy thủ chi vương, hóa ra cũng chỉ có vậy. Lần này làm ông đây thất vọng quá. Lần này tới đây cũng chỉ vì mục đích này thôi sao? Đương nhiên không, ngoài việc muốn đoạt Tiểu Long Tuyền, ta đây còn biết ngươi muốn bắt Bộ Kinh Vân nên cất công tới ngăn cản ngươi. Nhưng sau khi giao đấu với ngươi, ta biết bộ thần và Tiểu Long Tuyền cả hai đều là hữu danh vô thực, ngươi chẳng thể nào bắt nổi Bộ Kinh Vân đâu. Ngữ khí của Kiếm Bần đầy vẻ chế nhạo, một mặt quay đít bỏ đi mất. Mấy câu nói này không hề làm dao động bộ thần, trong mắt của ông ta lóe lên một lòng tin tuyệt đối đủ sức bắt được Bộ Kinh Vân, bởi vì ông ta còn một trước tất thắng chắc. Sở Sở bị thương nên Bộ Kinh Vân cũng theo đưa về nhà điều trị. Trên đường, Bộ Kinh Vân đứng cách rất xa, Sở Sở như là giữa hai người có một bức tường ngăn cản. Vừa đến nhà thấy bên ngoài có một con tuấn mã. Ôi, bộ thần đã tới rồi. À, cha đâu mất rồi? Lúc này từ bên trong cánh rừng bên cạnh truyền ra tiếng đánh nhau. Sở Sở nghe thấy liền quên đi hết đau đớn, vội lao ra. Trong lòng luôn canh cánh về sự an nguy của cha mình, cô hoang mang lần theo tiếng động mà tới, còn Bộ Kinh Vân chỉ lẳng lặng đi theo sau. Hai người đánh nhau đã lâu lắm rồi, không biết chừng nào mới dừng tay đây. Vô huynh, không ngờ không còn Kỳ Lân Tý mà huynh vẫn thần thủ bất phàm, khâm phục. Khâm phục. Tỏa hồn hoàn và trường của bộ thần cũng là nhất tuyệt. Hôm nay Vu Mỗ có thể cùng bộ lão đệ so tài, quả là lần đi này thật không có gì hối tiếc. Cha, con về rồi đấy à? Vu huynh, hai ta hôm nay tương phùng hoan hỉ như vậy, không nốc cạn vài vò rượu thì thật tiếc, huynh thấy sao? Được. Vô Nhạc tiếp lấy vò rượu nốc ừng ực sảng khoái, trái ngược hẳn với tác phong u buồn trước kia. Đến đây Sở Sở mới biết, tự thú xong giờ đây cha mình mới chốt được gánh nặng. Đã tới rồi thì ngươi cũng không ngại uống với Vu Mỗ ta một vò chứ? Vô Nhạc vừa nói vừa ném vỏ rượu trong tay về phía lùm cây, một mũi kiếm từ trong lùm cây lộ ra đón lấy vỏ rượu. Tôi phải luyện kiếm, không uống rượu. Có Diệp Trùng Phùng cớ gì từ chối rượu này? Trong lùm cây tùm người đó không trả lời, chỉ im lặng như tờ. Bỗng đâu một chiếc vòng thép bay tới chòng lấy vỏ rượu. Vòng thép thuận đường bay về kéo theo vỏ rượu đó đưa tới tay bộ thần. Tôi biết anh ta không uống rượu, vò rượu này để tôi uống vậy. Bộ thần đỡ lấy dốc uống thỏa thuê. Ồ, hai người đã sớm quen biết nhau rồi ư? Tôi không chỉ quen anh ta, mà anh ta còn là trọng phạm tôi sẽ bắt giữ. Bộ thần, ta muốn giết Hùng Bá, nửa năm thật sự quá ngắn. Bộ thần kinh ngạc, không ngờ người Bộ Kinh Vân muốn giết lại là Hùng Bá. Tại sao ngươi lại muốn giết Hùng Bá? Bộ Kinh Vân hạ thấp giọng từng chữ nhả ra, ngữ kình chắc nịch. Bởi vì hắn ta đã giết chết người cha không phải là cha của ta, thù này phải trả. Người cha không phải là cha này chính là Hắc Bộ Thiên, còn cha ruột của Bộ Kinh Vân chính là Bộ Yên Đình. Bộ Yên Đình vốn là thợ đúc kiếm, năm ấy khi người vợ chưa kịp sinh hạ đã rời nhà đi tìm thép tốt. Khi Bộ Kinh Vân sinh ra không khóc không la, mẹ anh ta lấy làm lạ lắm,
Năm 2 tuổi Bộ Kinh Vân vẫn chưa biết nói, khiến Ngọc Nồng mẹ anh ta càng lo âu hơn. Đến năm 4 tuổi cha anh ta được người ta khiêng về nhà. Thì ra Bộ Yên Đình giữa đường nhiễm bệnh đã bỏ mạng giữa đường. Hôm hạ táng Ngọc Nồng đau đớn muốn quên sinh khóc lóc thảm thiết, nhưng Bộ Kinh Vân thì nghĩ người trong quan tài lạ hoắc, có gì phải thương xót. Anh ta lúc đó chẳng hề đổ một giọt nước mắt nào. Ngọc Nồng thấy con lạnh lùng rừng rưng như vậy, tức giận vung tay đánh Bộ Kinh Vân. Bộ Kinh Vân không khóc, Ngọc Nồng càng đánh dữ, người ngoài phải vô can mới thôi. Từ đó về sau Ngọc Nồng bắt đầu ghét Bộ Kinh Vân, ngoài việc cho ăn 2 bữa chẳng hề nói chuyện với con. Năm Bộ Kinh Vân 5 tuổi, Ngọc Nồng tái giá với một người đàn ông khác, người này chính là Hoắc Bộ Thiên. Chân truyền của Hoắc gia kiếm pháp nghe nói cũng rất có tiếng trong võ lâm. Ngày 2 người thành thân, Bộ Kinh Vân được ông ta đặt cho tên mới là Hoắc Kinh Giác. Do Ngọc Nồng đối xử với Bộ Kinh Vân không tốt nên 2 đứa con riêng của Hoắc Bộ Thiên thường xuyên ăn hiếp cậu ta, nhưng Hoắc Bộ Thiên thì lại rất công tâm, lần nào cũng đứng ra bênh vực cho Bộ Kinh Vân. Thậm chí ông ta còn quở mắng 2 đứa con ruột. Năm lên 8 tuổi Ngọc Nồng qua đời, Hoắc Bộ Thiên không vì thế mà lơ là chăm sóc Bộ Kinh Vân, ngược lại còn nói lúc nào Bộ Kinh Vân cũng luôn là con ông ta. Năm lên 9 tuổi Hoắc Bộ Thiên đột nhiên ngã bệnh, Bộ Kinh Vân ở suốt bên cạnh hầu hạ cha. Sau khi bình phục, Hoắc Bộ Thiên truyền cho cậu ta Hoắc gia kiếm pháp. Ông ta nói Bộ Kinh Vân tứ cố vô thân, phải biết tự bảo vệ. Bộ Kinh Vân tư chất thông minh, chỉ nửa năm ngắn ngủi đã thuộc lòng khẩu quyết và kiếm pháp Hoắc gia nên được Hoắc Bộ Thiên kỳ vọng rất cao. Ngược lại 2 đứa con ruột vì đố kỵ luôn tìm cách châm chọc và quấy phá Bộ Kinh Vân. Hoắc Bộ Thiên tuy không phải cha đẻ nhưng Bộ Kinh Vân thương hơn cả cha đẻ. Bộ Kinh Vân có được cảm giác hạnh phúc đầu tiên là từ người này, nhưng vào ngày đại thọ của Hoắc Bộ Thiên thì đã có dị biến, do Hoắc gia không chịu đầu hàng Hùng Bá mà đã phải mang họa diệt môn. Bộ Kinh Vân tận mắt nhìn thấy người cha kế mà mình thương yêu nhất chết thảm, nhưng cậu ta chẳng hề khóc lóc, cậu ta thề nhất định phải trả thù. Muốn giết Hùng Bá phải giết thêm vô số sinh linh vô tội, ta thân là kẻ chấp hành vương pháp thề sẽ ngăn chặn cuộc thảm sát điên cuồng này của ngươi. Được, Bộ Kinh Vân ném vô song kiếm ra hàm ý khiêu chiến, lưỡi kiếm mang theo chân khí vô địch, những vò rượu sau nhà bị chấn động làm cho bị vỡ hết. Bộ Thần lão đệ, anh ta có Kỳ Lân Tý kiếm pháp lại cao thâm khó lường, không dễ đối phó đâu. Đây là chức trách của tôi, lần này phải đánh. Bộ Thần, người muốn bắt thì hãy lấy hết bản lĩnh ra đi. Bộ Kinh Vân nói rồi đánh ra bài Sơn Đảo Hải trong bài Vân Trường lao về phía Bộ Thần. Chiêu bài Sơn Đảo Hải này hay lắm, để ta đến góp một tay. Thế rồi 4 trường chập vào nhau phát ra tiếng nổ vang rền. Sau cú va chạm, Bộ Thần cảm giác ngũ tạng lộn ngược, tiếp đó trường lực của đối thủ không ngừng đàn áp, Bộ Thần buộc phải lôi người ra sau. Bộ Thần biến chiêu thần tốc tỏa hồn trường tấn công tới tấp vào Bộ Kinh Vân, hai bên tung trường chạm nhau tạo ra tiếng nổ liên tục. Thế tấn của Bộ Thần tuy vững như Thái Sơn nhưng vẫn bị trường lực dũng mãnh của Bộ Kinh Vân ép lui ra sau. Sở chỗ này nguy hiểm lắm, con đi về trước đi. Vô Nhạc đang muốn đuổi theo xem tình hình thi đấu, bỗng một tiếng nổ vang rền, Bộ Kinh Vân bị dội lui ra sau. Thấy Bộ Kinh Vân bị thương, Sở mặt lộ nét lo âu. Bộ Kinh Vân vừa tiếp đất thì đã có một luồng kình khí cuốn theo tỏa hồn hoàn từ trên cao lao xuống. Bộ Kinh Vân, sao không dùng kiếm? Người không phải cao thủ dùng kiếm, chỉ dựa vào bài Vân Trường ta đã đủ ứng phó rồi. Đang lúc nói, cánh tay trái ngấm ngầm đau buốt, có một luồng sức mạnh đang tăng dần lên trong đó. Người không dùng kiếm thì hôm nay chỉ còn cách bại dưới tay ta mà thôi. Bộ Thần thế tấn công liên miên, Bộ Kinh Vân cũng không né tránh, vùng trưởng đỡ lấy. Tại sao Bộ Thần trong lòng tin chắc bắt được Bộ Kinh Vân? Đằng sau lớp mặt nạ ấy của ông ta có bí mật gì? To be continued.